Nếu cần, bạn hãy xem phụ đề song ngữ bên dưới mô tả. Nhớ chủ động nói lặp lại to rõ nhé. Bắt đầu thôi. Nghiệp chướng. Karma. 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 Lôi cuốn. Fascinating. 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 Không giới hạn. Limitless. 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 Khám phá. Exploration. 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 Sự phản xạ. Reflection. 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 Khuyết tật. Disability. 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 Nguyên nhân. Causes. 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 Kết quả. Outcomes. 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 Chân. Leg. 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 Mù lòa. Blindness. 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 Tắt tiếng. Mute. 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 Bị tổn hại. Harmed. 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 Công cộng. Public. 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 Đường bộ. Roads. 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 Chiến tranh. Wars. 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 Động vật. Animals. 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 Đau khổ. Suffering. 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 Đã giác ngộ. Enlightened. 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 Chúng sinh. Beings. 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 Đúng vậy. Rightful. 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 Mong muốn. Desires. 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 Lưỡi. Tongue. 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 Hèn nhát. Cowardly. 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 Phòng thủ.
defense, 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 Phải. right, right, right,